My name is Moon Tan-sun, and I've been working as a police officer for 12 years. Ngày của tôi cũng thư giãn và tôi thích uống cà phê chung với bạn lúc sáng. My days are relaxed, and I enjoy drinking coffee with my friends in the morning. Tôi bắt đầu làm việc lúc 2 giờ chiều và làm tới 12 giờ đêm. I begin to work at 2 p.m. and I work until midnight. Biến động của thành phố thay đổi lúc đêm. As the night draws in, the sounds of my city begins to change. Thảo Điền bớt kẹt xe hơn và quận 2 bắt đầu yên tĩnh lại. At night, there are less traffic in District 2, whilst Thao Dien relaxes. Hồi xưa Sài Gòn chỉ có xe máy thôi, nhưng mà bây giờ cũng có xe buýt và xe ô tô. There are cars, buses, motorbikes on the roads. And there used to just be bikes only on the road. Những người la hét và tiếng ô tô cũng mới đối với tôi, nhưng mà đây là tiếng động của thành phố thôi. I hear people yelling, traffic noises, but these are all new voices to me. But it has now become the sound of my city. Mấy đứa có ăn nè. Chào, tôi tên là Ngọc Hiền. Hello, my name is Ngọc Hiền. Và tôi tên là Nguyễn Thị Mai. Và chúng tôi bán bánh tráng nướng ở những con đường An Phú. And my name is Nguyễn Thị Mai. We sell grilled rice paper on the street of An Phú. Ở buổi sáng em đi chợ Bến Thành mua đồ ăn của gia đình của em và con nít ở trong cái trường. Our day starts early in the morning as we go to the market to buy food for our families and ingredients to sell later in the day. Em thích nghe con nít cười nhiều lắm ở trong cái trường. We hear people talking, laughing, and enjoying the cool of the morning as they prepare for the busy day ahead. Khi tan học, chúng tôi thích đứng trước cổng trường để em bán những cái bánh tráng nướng và làm cho các em cười. We love being outside of schools as they finish, selling food and seeing children smile. Đây cũng là giờ cao điểm của Thảo Điền. Thế nên những tiếng còi, những tiếng hét của trẻ em bắt đầu vang lên dần dần. This is a noisy time of the day, with horns blaring, children shouting, traffic slowly moving along the road. Cái tiếng ở trong phố để đi lên và đi xuống. Và cái thành phố của em rất là bự. The sounds of my city has peaks and troughs, and we work happily alongside this cacophony of sound. Đi đâu? Đi chơi không? Tên tôi là Ôn Thị Lưu Hiền, tôi đã phục vụ cà phê cho người địa phương, khách du lịch và người nước ngoài trong 8 năm qua. My name is Ong Thị Thu Hình, and I've served coffees to locals, expats, and tourists for 8 years. Tôi phải dậy sớm để chuẩn bị quán cho một ngày mới. I have to wake up early to prepare my shop. Đôi khi tôi phải làm việc tới 17 tiếng một ngày. Sometimes I have to work for 17 hours a day. Tôi rất thích thấy những người thú vị đến quán của tôi. I love seeing the interesting people that come along. Âm thanh của thành phố của tôi đã thay đổi rất là nhiều. The sounds of my city has changed so much over the years. Thảo Điền cũng vậy, càng ngày càng ồn ào hơn. Thao Dien has become noisier and noisier. Điều này không tốt đối với tôi bởi vì tôi muốn một thời gian yên tĩnh hơn. To me, this is not a good thing, as I wish for quieter times. Living in a city we call Ho Chi Minh or Saigon. It's amazing when you travel to different districts, you suddenly enter a whole new world. You discover different sounds of the city that you learn to love, like the rice paper ladies outside our school, or the exhaust driving through an empty street, or the tripling noises of the strong, rich, and addictive coffee. Where we are now, Thao Dien, happens to be our home. A reminder of the memories that we've made in this beautiful